hiền ngoan dịu dàng. Sun ha tả, sun ha tả, sun ha tả, hiền ngoan dịu dàng. Sun ha tả. Hào hoa lịch lãm. Ua ha tả, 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 hào hoa lịch lãm. Ngốc nghếch khờ khạo. Ori sọc tà, ori sọc tà, ori sọc tà, ori sọc tà, ngốc nghếch khờ khạo. Các bạn chú ý dòng chữ màu xám thứ hai chính là phần phiên âm. Có những từ tiếng Hàn thì các bạn viết giống như là chữ màu đỏ, nhưng mà khi mà phát âm thì có những từ các bạn cần phải biến âm, thì mình mở rộng thêm ở cái phần chữ màu xám này. Rộng lượng bao dung hoặc là quảng đại. Quan tê ha tả, quan tê ha tả, quan tê ha tả, quan tê ha tả, rộng lượng bao dung quảng đại. Hiền lành, tốt bụng. Chắc hà tả, chắc hà tả, chắc hà tả, chắc hà tả. Hiền lành, tốt bụng. Các bạn có chắc hà tả. Hai phụ âm này khi mà đọc nối lên với nhau, các bạn sẽ phát âm giống với âm khờ của tiếng Việt. Chắc hà tả. Cẩn thận, tỉ mỉ, kỹ lưỡng. Cung cung hà tả, cung cung hà tả, cung cung hà tả, cung cung ha tả, cẩn thận tỉ mỉ kỹ lưỡng. Cung cung ha tả. Ích kỷ. Iki choki tả, iki choki tả, iki choki tả, iki choki tả. Ích kỷ, các bạn nối âm lên. Iki choki tả. Hời hợt hoặc là tầm phào xuồng xã. Kiong bak ha tả, kiêng bác ha tả, kiêng bác ha tả, kiêng bác ha tả. Hời hợt, tầm phào, xuồng xã. Khiêm tốn. Kiêm sôn ha tả, kiêm sôn ha tả, kiêm sôn ha tả, kiêm sôn ha tả. Khiêm tốn. Kiêm sôn, khiêm tốn. Thiếu kiên nhẫn hoặc là không thể chịu đựng được. Chăm chi một tha tả, chăm chi một tha tả, chăm chi một tha tả, chăm chi một tha tả. Thiếu kiên nhẫn, không chịu đựng được. Các bạn có gốc ở đây từ chăm tả. Chăm tả có nghĩa là chịu đựng. Thế thì động từ bỏ tả gắn với chi một tha tả, chi một tha tả mà nghĩa là không thể. Không thể làm cái gì đó, cụ thể là không thể chịu đựng được. Hoặc các bạn hiểu là người thiếu kiên nhẫn. Ở đây các bạn sẽ có từ mốt gần với ha tả, các bạn sẽ đọc nối âm lên thành mốt tha tả, mốt tha tả, chăm chi mốt tha tả. Bốc đồng hoặc nhiệt huyết, nhiệt liệt hoặc là cháy bỏng. Các bạn có thể dịch tùy ngữ cảnh. Các bạn có yol lươn ha tả, yol lươn ha tả, yol lươn ha tả, yol lươn ha tả. Bốc đồng hoặc là nhiệt liệt, cháy bỏng. Hà tiện, keo kiệt. Insekhata, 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 insekhata. Hà tiện, keo kiệt. Bình tĩnh hoặc là trầm tĩnh, tùy. Bạn dịch là, đọc là chimchakhata, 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 chim chắc ha tả. Bình tĩnh, trầm tĩnh. Đường hoàng hoặc là đường hoàng chính chính. Tang tang ha tả, tang tang ha tả, tang tang ha tả, tang tang ha tả. Đường hoàng hoặc là đường đường chính chính. Đơn sơ hoặc là giản dị mộc mạc. Than sun ha tả, than sun ha tả, than sun ha tả, than sun ha tả. Đơn giản, mộc mạc, đơn sơ. Cao quý hoặc là thanh cao. Cô quy ha tả, cô quy ha tả, cô quy ha tả, cô quy ha tả.
cao quý, thanh cao. Không vụ lợi hoặc là không hám lợi. 무욕하다, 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 무욕하다. Không vụ lợi, không hám lợi. Cứng đầu, cứng nhắc hoặc là ngoan cố. 완고하다, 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 완고하다. Cứng đầu, cứng nhắc, ngoan cố. Lạnh lùng, lạnh nhạt hoặc là hờ hững. 냉정하다, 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 냉정하다. Lạnh lùng, lạnh nhạt, hờ hững. Tự mãn, 자만하다, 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 자만하다. Tự mãn. Lễ phép và khiêm tốn hoặc là lịch sự nhã nhặn, các bạn dùng chung những cái nghĩa này với cung sun ha tả, cung sun ha tả, cung sun ha tả, cung sun ha tả. Lễ phép khiêm tốn, lịch sự nhã nhặn. Thô lỗ cộc cằn, mu túc túc ha tả, mu túc túc ha tả, mu túc túc ha tả, mu túc túc kha tả. Thô lỗ cục cằn. Dũng mãnh, dung men ha tả, dung men ha tả, dung men ha tả, dung men ha tả. Dũng mãnh, dung men có nghĩa là dũng mãnh. Dũng mãnh ấy còn có từ dung cam có nghĩa là dũng cảm. Ngạo mạn, kiêu ngạo. U man ha tả, ô man ha tả, ô man ha tả, ô man ha tả. Thuần khiết, trong sáng. Sun kiol ha tả, sun kiol ha tả, sun kiol ha tả, sun kiol ha tả. Thuần khiết, trong sáng. Thẳng thắn, thành thật. Sôn chích ha tả, sôn chích ha tả, sôn chích ha tả. Thẳng thắn, thành thật. Cao ngạo, kiêu căng, ngạo mạn, các bạn cũng có với từ là co man ha tả, co man ha tả, co man ha tả, co man ha tả. Ngạo mạn, kiêu căng, ngạo mạn, cao ngạo. Dũng cảm là can đảm, dung cam ha tả, dung cam ha tả, dung cam ha tả, dung cam ha tả. Dũng cảm, can đảm. Gọi có từ dung men có nghĩa là dũng mãnh, còn dung cam là dũng cảm. Chờ chẽn, vô duyên hoặc là lì lợm. Pon pon sirop ta, pon pon sirop ta, pon pon sirop ta, pon pon sirop ta. Chờ chẽn, vô duyên, lì lợm. Trìu mến, hòa nhã, dịu dàng. Sang niang ha ta, sang niang ha ta, sang niang ha ta, sang niang ha ta. Trìu mến, hòa nhã, dịu dàng. Thoải mái hoặc là tự nhiên, không giả tạo. Thol thol ha ta, thol thol ha ta, thol thol ha ta, thol thol ha ta. Nghiêm khắc. Ôm kiok ha ta, ôm kiok ha ta, ôm kiok ha ta, ôm kiok ha ta. Nghiêm khắc. Lãng mạn. Nang man cho ki ta, nang man cho ki ta, nang man cho ki ta, nang man cho ki ta. Lãng mạn. Lạc quan. Nạc chân cho ki ta, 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 nạc chân cho ki ta. Lạc quan. Bi quan. Bi quan cho ki ta, bi quan cho ki ta, bi quan cho ki ta, bi quan cho ki ta. Bi quan. Quê mùa hoặc là nhà quê. 촌스럽다,
촌스럽다, 촌스럽다, 촌스럽다, 꽤 mùa, nhà quê. Thông minh, 똑똑하다, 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 thông minh. Lạnh lùng vô cảm, 마음이 차갑다, 마음이 차갑다, 마음이 차갑다, 마음이 차갑다, lạnh lùng vô cảm. Gọi có từ 마음 có nghĩa là tấm lòng, cõi lòng, lòng. 차갑다 có nghĩa là lạnh giá, lạnh ngắt, lạnh. Tức là hiểu là cái lòng rất là lạnh, không có tình cảm, không có cảm xúc gì cả, vô cảm. Hiếu kỳ, 호기심이 많다, 호기심이 많다, 호기심이 많다, 호기심이 많다. Hiếu kỳ, các bạn có 호기심 có nghĩa là cái lòng, cái sự hiếu kỳ. 많다 có nghĩa là nhiều, tức là bạn hiểu là hiếu kỳ nhiều, hay có hiểu là hiếu kỳ. 많다 các bạn nối phụ âm sau này lên phát âm thành âm thở. 많다. Nóng vội, nóng nảy hoặc là tính cách nóng vội. 성격이 급하다, 성격이 급하다, 성격이 급하다, nóng vội. 성격, cấp đôi phụ âm, 급하다, 급하다, 성격이 급하다, 파다, nối âm lên thành âm phở. Bừa bãi, tùy tiện, cầu thả. 경솔하다, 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 bừa bãi, tùy tiện, cầu thả. Nóng vội hoặc là nóng tính, 성급하다, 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 nóng vội, nóng tính. Dịu dàng, nhẹ nhàng hoặc là ôn hòa, 부드럽다, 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 dịu dàng, nhẹ nhàng, ôn hòa hoặc là mềm mại. Cái này có thể dùng ví dụ là gì, nói về tính cách của ai đó nhẹ nhàng, dịu dàng, hoặc có thể dùng để miêu tả vật, ví dụ là bộ lông rất là mềm mại, lông của con mèo chẳng hạn, rất là mềm mại. Keo kiệt, ích kỷ, 구두쇠이다, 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 keo kiệt, ích kỷ. Nóng nảy, 다혈질이다, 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 nóng nảy. Thất thường, dễ thay đổi, 변덕스럽다, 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 thất thường, dễ thay đổi. Thận trọng, ý tứ hoặc là chu đáo, 신중하다, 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 thận trọng, ý tứ chu đáo. Dễ chịu, thoải mái, thường dùng để nói về tính cách của ai đó rất là dễ chịu, hoặc là làm việc với anh ấy rất là thoải mái, hoặc là anh ấy là người thoải mái chẳng hạn, thì bạn sẽ có từ 시원시원하다, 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 dễ chịu, thoải mái. Dễ phát chán, 실증을 잘 내다, 실증을 잘 내다, 실증을 잘 내다, dễ phát chán. Các bạn có 실증 có nghĩa là cái chứng chán nản ấy, cái sự chán nản ấy. 실증 gấp đôi phụ âm, 잘 có nghĩa là tốt hoặc là giỏi, 내다 các bạn hiểu là phát ra, hiểu là 잘 내다 có nghĩa là dễ, dễ phát ra đấy. 실증 cái sự chán nản, tức là dễ phát chán, dễ chán ngấy. Khôn ngoan, sáng suốt, 지혜롭다, 지혜롭다, 지혜롭다,
지혜롭다, khôn ngoan, sáng suốt. Tính cách yếu đuối, 성격이 약하다, 성격이 약하다, 성격이 약하다, 성격이 약하다. Tính cách yếu đuối, 성격, 성격, tính cách, 약하다, nối âm lên, 약하다. Tính cách mạnh mẽ, 성격이 강하다, 성격이 강하다, 성격이 강하다. Tính cách mạnh mẽ, 강하다, các bạn có 강하다 có nghĩa là mạnh. Chậm rãi, thông thả, khoan thai, 느긋하다, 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 느긋하다. Chậm rãi, thông thả, khoan thai. Mong manh hoặc là nhút nhát, 소심하다, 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 소심하다. Mong manh, nhút nhát, tức là tôi mong manh, tôi là người mong manh lắm. 저는 소심한 사람이에요. Có tài ứng biến, 융통성이 있다, 융통성이 있다, 융통성이 있다, 융통성이 있다. Có tài ứng biến, 융통성 있다. Độc đoán, dương dương tự đắc hoặc là tự cao tự đại, 독선적이다, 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 독선. Lý trí, 이성적이다, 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 이성적이다. Lý trí, tức là tính cách là một con người rất là lý trí. Hung dữ, tàn ác, 잔악하다, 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 잔악하다. Hung dữ, tàn ác hoặc là gian ác. Mẫn cảm, nhạy cảm hoặc có nghĩa là nhanh nhẹn, 예민하다, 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 예민하다. Tận tụy hoặc là ân cần, 자상하다, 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 자상하다. Tận tụy, ân cần. Hài hước, 유머러스하다, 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 유머러스하다. Hài hước. Hấp dẫn hoặc là có sức hút, 매력이 있다, 매력이 있다, 매력이 있다, 매력이 있다. Hấp dẫn, có sức hút. Dạo hoạt hoặc là gian dạo, 교활하다, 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 교활하다. Dạo hoạt, gian dạo. Gan dạ, 대담하다, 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 대담하다. Gan dạ. Thoái hóa, biến chất hoặc là đổi bại, 타락하다, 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 타락하다. Thoái hóa, biến chất, đổi bại. Cứng rắn, vững chắc, kiên quyết, 강경하다, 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 강경하다. Cứng rắn, vững chắc, kiên quyết. Dị thường, kỳ lạ, 이상하다, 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 이상하다. Dị thường, kỳ lạ. Cởi mở, 개방적이다, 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 개방적이다. Cởi mở. Điềm tĩnh, 차분하다, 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 차분하다.
điềm tĩnh, dễ xúc động hoặc là đa cảm. 감성적이다, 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 dễ xúc động, đa cảm. Tốt bụng hoặc là tấm lòng ấm áp. 마음이 따뜻하다, 마음이 따뜻하다, 마음이 따뜻하다, 마음이 따뜻하다, tốt bụng, tấm lòng ấm áp. Các bạn có 마음 là tấm lòng này, 따뜻하다, 따뜻하다, ấm áp. 하이겐티, 질투심이 많다, 질투심이 많다, 질투심이 많다, 질투심이 많다. 하이겐티, 질투 có nghĩa là cái sự ghen tuông, ghen tị. 질투심 có nghĩa là cái tính, cái lòng ghen tị, ghen ghét ấy. 많다 có nghĩa là nhiều. 상수트, 현명하다, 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 현명하다. 상수트, còn có từ 현명 có nghĩa là hiển minh, tức là thể chỉ thể hiện cái sự sáng suốt. Lương thiện, 선하다, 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 lương thiện. Tham lam, 욕심이 많다, 욕심이 많다, 욕심이 많다, 욕심이 많다. Tham lam, 욕심 có nghĩa là gì? Cái lòng tham, cái tính tham lam ấy, nhiều, là thể hiện là gì? Rất là tham lam. 욕심, gấp đôi phụ âm, 많다, âm thở. 침착하다, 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 렴띵. 자신 있다, 자신 있다, 자신 있다, 자신 있다, 자신 있다, 뚜띵. 행복하다, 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 hạnh phúc. 재미있다, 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 thích thú hoặc là hay hoặc là thú vị. 반갑다, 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 hân hạnh, vui mừng. 즐겁다, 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 vui vẻ. 자랑스럽다, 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 뜨하오. 만족하다, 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 하이롱. 신나다, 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 펀천. 생기 있다, 생기 있다, 생기 있다, 생기 있다, 생기 있다, đầy sức sống hoặc là sống động. 안심하다, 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 안심. 편하다, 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 기쁘다, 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 기쁘다,
두렵다, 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 러서 당황하다, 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 모이소이 무섭다, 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 서서셋 답답하다, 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 못갓 bức bối 만만하다, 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 咧咧 타정하다, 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 다팅, có nghĩa là giàu tình cảm. 놀랍다, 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 ngạc nhiên, bất ngờ. 상쾌하다, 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 상쾌. 기분 좋다, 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 사랑하다, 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 이유 좋아하다, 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 택 미워하다, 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 겟 부러워하다, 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 겐띠 불만스럽다, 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 불만 불안하다, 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 불안 lo lắng 불쾌하다, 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 거칠 슬프다, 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 원다오 hoặc là buồn. 혐오하다, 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 căm ghét. 피곤하다, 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 mệt mỏi. 초조하다, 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 눈농 창피하다, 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 서호우 불편하다, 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 불편하다,
불편하다, không thoải mái. 외롭다, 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 고된. 억울하다, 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 완읍. 짜증나다, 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 뜨거운 가오. 무관심하다, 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 무관심하다. 허흥, không quan tâm. Các bạn có quan tâm, hata có nghĩa là quan tâm, mu có nghĩa là vô, mu quan tâm có nghĩa là không quan tâm, vô có nghĩa là không mà, mu quan tâm hata có nghĩa là không quan tâm, hờ hững. Mu si hata, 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 khinh thường, coi thường, coi không ra gì, không coi ra gì. Cọc chong hata, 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 lo lắng. Khổ thông sư rộp ta, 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 đau đớn. Nên chong hata, nên chong hata. Các bạn mí lý một chút, khổ thông sư rộp tà, các bạn hiểu là cảm giác đau đớn, đau trong lòng, trong tâm. Neng chong ha tà, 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 lạnh lùng, lạnh nhạt. Các bạn có từ neng, trong từ neng chang cổ có nghĩa là tủ lạnh, neng có nghĩa là lạnh, chong có nghĩa là gì nhỉ? Tình cảm, ví dụ là kham chong có nghĩa là cảm tình đấy. Bạn có từ e chong có nghĩa là ái tình, thì từ chong là có nghĩa là tình, neng chong có nghĩa là tình lạnh nhạt. Các bạn hiểu là lạnh lùng, lạnh nhạt. Purenghada, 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 nối âm đấy. Purenghada, purenghada, bất hạnh. Bạn có từ heng có nghĩa là hạnh, ví dụ là gì nhỉ? Heng bốc có nghĩa là hạnh phúc ấy. Heng là hạnh, pul có nghĩa là bất, pulpion có nghĩa là bất tiện, còn puren có nghĩa là bất hạnh. Uân mang ha tà, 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 oán trách. Chê mi op tà, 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 tẻ nhạt hoặc là vô vị, không thú vị. Các bạn có chế mi tà, chế mi tà là hay, là thú vị. Còn ngược lại sẽ là chế mi ọp tà là không hay, không thú vị. Ví dụ là cứ nướng hoặc là cứ có chế mi ọp sổ, có nghĩa là cái anh ta ấy thì tẻ nhạt lắm, hoặc là anh ta thì rất là thú vị. Cứ cứ nướng chế mi sổ, anh ấy thì thú vị. Hoặc là yong hoa có chế mi ọp sổ, bộ phim rất là tẻ nhạt. Hoặc là yong hoa có chế mi sổ, bộ phim rất là hay. Uulhada, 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 uulhada. Sujupta, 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 rụt rè, nhút nhát. Chiruhada, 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 buồn chán, thiện cái tâm trạng. Vừa rồi thì mình đã chia sẻ với các bạn 50 từ vựng để miêu tả về các cung bậc cảm xúc, nói về cảm xúc của con người. Các bạn hãy học thật là chăm chỉ nhá. Ngoài ra thì các bạn hãy lấy thêm nhiều những cái ví dụ xoay xung quanh những cái từ này để chúng ta ghi nhớ tốt hơn, vừa ghi nhớ được từ, vừa lồng ghép để nó được thành một câu hoàn chỉnh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau.